buổi sáng của bạn thường có mùi vị như thế nào? Mình thích những buổi sáng cuối tuần không chạy theo nhịp sống tất bật, hay nói đúng hơn, con người ta luôn cần sự nhẹ nhàng, tĩnh lặng để nhìn ngắm mọi thứ, thay vì lúc nào cũng chạy đua. Cuộc sống mà, luôn cho mình bài học cấp tiến. Như trò chơi thì luôn nâng độ khó, còn người chơi thì chỉ có thể giỏi hơn mà thôi. Mèo Leo của mình đã 2 tuổi, là bố của 40 bé mèo và vẫn hay theo mình ra ban công trầm tư như ông cụ non. Dọn dẹp nhà cửa hay chơi một môn thể thao không chỉ là hoạt động thể chất mà còn là cách giải phóng năng lượng trì trệ. Mỗi chuyển động, lau dọn, gấp áo, chạy bộ đều giúp làm mới tâm trí, giải tỏa cảm xúc tích tụ. Cảm giác phấn khởi đến từ chính khoảnh khắc ta di chuyển, tái kết nối với sự sống. Khi thấy nặng nề, mình bắt đầu bằng một hành động nhỏ để thấy mình nhẹ hơn, tinh thần sáng hơn, như thể vừa dọn được cả bên ngoài lẫn bên trong. Trời Sài Gòn vào hạ, nắng nóng, mình đã nghĩ đến món nha đam với hạt chia đường phèn. Nha đam trồng trên sân thượng nhà chị gái hái cho mình 2 bẹ. Mình gọt vỏ bên ngoài cho thật sạch, gọt một mặt trước, xong thì khứa nha đam theo đường chéo để có những viên nha đam đẹp mắt. Mình không giỏi những công đoạn tỉ mỉ, cũng như không ai có thể giỏi ngay từ đầu. Nhưng với sự cố gắng thì sự vụng về khởi đầu cũng trở thành thuần thục về sau. Mình đọc được câu này gần đây: không phải việc nào cũng cần gồng mới thành, và không phải mọi sự chậm rãi đều là thua cuộc. Khi mình đã nghĩ về việc làm sao để một người giữ kỷ luật, giữ chuẩn mực nhưng không đòi hỏi bản thân đến kiệt quệ. Bạn có thể đã trì hoãn vài việc không theo dự định, nhưng không phải vì lười hay không có trách nhiệm. Bạn đang trì hoãn vì lượng việc vượt quá sức và năng lượng bạn đang cần để sống, thở và duy trì chính mình. Kỷ luật rất quan trọng, mình vẫn nhắc lại với bản thân nhiều lần, vì kỷ luật còn là trách nhiệm với bản thân và người xung quanh. Nhưng nếu thiếu từ bi với chính mình thì kỷ luật sẽ biến thành áp lực phá hủy. Có thể bạn cần thử một niềm tin mới. Kỷ luật là tiếp tục đi trong nhịp độ mình vẫn còn thở được, không phải là đánh mất mình để về đích cho kịp. Sự thành tựu không chỉ đến từ việc đúng hẹn, mà còn đến từ việc bạn vẫn còn là bạn khi chạm vào đích.
Nói một hồi ra chân lý thì nồi nước cũng thành hình. Để nguội rồi mình cho hạt chia vào, đổ vào bình to, cất vào ngăn mát tủ lạnh. Đợi một lúc là có nước mát lạnh, vừa thanh ngọt vừa giải nhiệt tốt cho cơ thể. Bánh waffle hay còn gọi là bánh kẹp, bánh tổ ong tính ra là món ngon ưa thích vì đơn giản và dễ làm. Nay mình vét tủ lạnh là những thực phẩm luôn không thể thiếu trong nhà để cứu đói khi cần. Lần này mình không dùng máy xay sinh tố, cách nhanh là nghiền nhuyễn bằng nĩa. Ngoài chuối, mình còn cho ít khoai luộc. Khoai lang làm bánh có vị dẻo bùi, ngon hơn so với phiên bản chỉ có chuối và yến mạch. Vẫn không quên ít yến mạch, trộn đều thành một hỗn hợp mềm nhưng không mịn nha. Nếu có sữa thì cho sữa, vani, bột nở. Nếu không có cũng không sao. Bạn canh chỉnh hỗn hợp vừa đặt, không quá lỏng là ổn. Nếu một chiều mưa, ở nhà làm nhanh mẻ bánh nóng thơm giòn, nhâm nhi tí trà hay một cốc sô-cô-la nóng thì còn gì phải nói, quá là tuyệt vời. Việc tự làm, tự thưởng thức, không cần ai chứng kiến là một hành vi chăm sóc bản thân nhẹ nhàng và sâu sắc. Khi tự tay sơ chế, đợi bánh chín, mình đang thực hành sự hiện diện và kiên nhẫn, rất gần với việc quay vào bên trong. Ở đây, mình có không gian nội tâm để lắng nghe bản thân. Tận hưởng hương thơm, âm thanh, vị giác là một cách chữa lành, hay nói đúng hơn là trở về bản thể an lành của mình một cách tự nhiên. Giác quan cho ta thấy thế giới, nhưng không giúp ta hiểu chính mình. Ta thấy cái đẹp, nghe âm thanh, chạm vào điều gì đó, nhưng cảm xúc, phản ứng hay nỗi sợ không nằm ở bên ngoài mà đến từ bên trong. Chỉ khi lặng lại, ta mới thật sự nhận ra mình đang cảm thấy gì, đang cần điều gì và đang học được gì từ trải nghiệm này. Bởi thế giới không chỉ là những gì đang diễn ra mà còn phản chiếu từ tâm thức của ta. Và đó là lý do vì sao những khoảnh khắc làm bánh một mình, viết vài dòng cho bản thân
hay đơn giản là ngồi nhìn mưa rơi lại có sức chữa lành đến vậy. Vì đó là lúc ta thật sự trở về với chính mình. Mong bạn và mình dù giữa những ồn ào vẫn đủ thông dong để ngắm nhìn thế giới và nhớ mình là ai. Cảm ơn vì đã đồng hành cùng Asola ở góc nhỏ này.